Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có bao giờ bạn sử dụng nước coca theo cách này chưa? Đổ nó trực tiếp vào thịt để ướp, rồi đem đi nướng, ngon bất ngờ luôn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một cách ướp thịt mới. Chỉ 10 phút chuẩn bị, các bạn sẽ có ngay món thịt nướng, thịt chiên hoặc thịt ram lên màu rất đẹp, mùi vị thơm ngon tuyệt vời cho cả nhà. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình sử dụng 1 kg thịt ba rọi. Phần ba rọi này đã được lọc da. Các bạn chọn phần ba rọi rút sườn sẽ ít mỡ và nhiều nạc hơn ha. Bạn nào không thích ăn mỡ nhiều, mình có thể chọn thịt nạc vai nha các bạn. Thịt này đã rửa sạch với muối và giấm, để ráo hoặc là thấm khô với giấy bếp nha. Sau đó thì mình cắt thịt thành những khối hộp nhỏ như thế này. Cho thịt vào thố để ướp ha. Cắt hành tỏi. Cho vô cối giã nhuyễn. Thêm 2 muỗng nước. Rồi mình vắt lấy nước hành tỏi nha. Với 1 kg thịt, mình ướp vào đây 100 ml nước coca. Coca sẽ giúp món thịt nướng mềm thơm hơn và lên màu đẹp nữa. 1 muỗng canh dầu hào. 2 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh mật ong. 1 muỗng cà phê hạt nêm. Thêm 1 muỗng cà phê mè rang. Cuối cùng thêm 2 muỗng cà phê bột ớt paprika. Trộn đều lên. Mình ướp thịt ít nhất là 1 tiếng nha. Có thể bảo quản trong tủ lạnh cho an toàn. Thịt đã ướp xong, bây giờ mình xiên thịt vào những que xiên như thế này. Mình xiên từ 3-4 miếng thịt vào que như thế này là được nha các bạn. Thịt cắt vuông nên khi xiên rất dễ, tạo hình vuông vức rất đẹp nè. Mình lần lượt xiên que cho đến hết luôn ha. Rất nhanh luôn các bạn. Bây giờ mình đem đi nướng. Phần nước ướp còn lại các bạn đừng có bỏ nha. Mình giữ lại để quét lên mặt thịt lúc nướng, sẽ giúp thịt mềm và không bị khô, lên màu đẹp nữa nha. Các bạn có thể nướng bằng lò than hoặc là nồi chiên không dầu, hay là chiên áp chảo đều ngon nha. Với nồi chiên không dầu, mình nướng ở 350 độ F, tương đương 180 độ C. Nướng trong khoảng 10 đến 15 phút. Mình nhớ canh để trở mặt thịt nha các bạn. Quét nước sốt ướp lên ha. Nướng đến khi thịt chín vàng như vậy là được rồi nè. Hoặc các bạn có thể chiên áp chảo như thế này cũng ngon lắm. Cho vào chảo một ít dầu rồi mình chiên ở lửa nhỏ vừa. Lật trở đều cho thịt chín vàng. Thêm nước sốt cho đậm đà nè. Vàng đều 4 mặt là được ha. Chín vàng ngon quá các bạn ơi. Mình dọn ra đĩa và dùng thôi. Ăn kèm với bún hay cơm đều ngon. Thêm rau sống ăn kèm, cuốn bánh tráng hay ăn với nước mắm chua ngọt cũng hợp lắm nè. Rắc thêm ít mè cho thơm và bắt mắt hơn. Thịt xiên nhìn hấp dẫn chứ nè các bạn.
Bên ngoài vàng nâu bắt mắt lại rất thơm. Khi ăn vào, phần thịt mỡ được nướng săn giòn. Phần thịt nạc thấm gia vị vừa ăn, rất mềm, không hề bị khô nha. Ngon lắm các bạn. Cách ướp này vừa nhanh chóng lại đơn giản phải không nào? Cùng vào bếp làm ngay món ăn đổi vị cho cả nhà nha. Bảo đảm cả nhà sẽ tấm tắc khen luôn đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.